Chào các bạn. Xuất huyết tiêu hóa là một tình trạng cấp cứu khá là thường gặp và nó có thể đe dọa tính mạng người bệnh. Nó đòi hỏi sự phối hợp của nhiều chuyên khoa như là nội tiêu hóa, hồi sức tích cực, ngoại khoa và đặc biệt hơn cả đó là nội soi tiêu hóa. Qua nội soi chúng ta có thể biết được chính xác có xuất huyết hay không có xuất huyết, biết được nguyên nhân, biết được vị trí xuất huyết và quan trọng hơn cả là qua nội soi chúng ta có thể can thiệp cầm máu. Hôm nay bọn mình sẽ giới thiệu với các bạn một phương pháp rất hay sử dụng ở trong cấp cứu xuất huyết tiêu hóa, đó là phương pháp tiêm cầm máu. Xin mời các bạn. Chúng ta biết rằng là cái đường kính của kênh can thiệp dây soi dạ dày nó có kích thước 2,8 mm. Nó rất là hạn chế trong việc hút các cái dịch máu không đông hoặc các cái máu cục. Chính vì vậy mà nếu chúng ta có dây nội soi dạ dày có kích thước cái đường kênh sinh thiết này nó lớn hơn như là 3,8, 4,2 hoặc thậm chí là 6 mm thì chúng ta nên dùng cái loại ống này để chúng ta thuận lợi trong việc hút các cái dịch máu không đông. Nếu không có nữa thì chúng ta có thể tận dụng những cái bệnh nhân được đặt xông dạ dày, chúng ta có thể bơm rửa, chúng ta hút các dịch máu không đông qua cái xông dạ dày của người bệnh. Một cái lưu ý nữa là trên màn hình thì cái dụng cụ can thiệp nó luôn đi ra từ vị trí 8 giờ hướng về trung tâm. Chính vì vậy mà chúng ta cố gắng xoay máy để cái ổ lết, để cái điểm chảy máu nó ở đúng cái vị trí này thì chúng ta sẽ thuận lợi nhất để chúng ta thao tác thực hiện các thủ thuật. Trường hợp không được thì chúng ta để ở vị trí 2 giờ. Cái vị trí này thì khi thao tác chúng ta ắp máy, các cái dụng cụ nó sẽ dễ dàng tiếp cận được cái vị trí chảy máu. Đây là một ví dụ mà ổ lết nó đang chảy máu ở vị trí 10 giờ, sẽ không thể tiếp cận được nếu chúng ta cứ để ở vị trí này. Chính vì vậy mà chúng ta phải xoay dây soi để cho cái ổ lết này nó ở vị trí 8 giờ. Đây là cái vị trí tối ưu để chúng ta thao tác. Trong một số trường hợp các cái dịch máu nó chảy ra nhiều, nó sẽ đông vón lại, chúng ta không thể hút được qua nội soi thì chúng ta có thể sử dụng các cái dụng cụ như là cái dọ, chúng ta mở và đóng vào thật nhanh, chúng ta sẽ làm cắt đứt các cái mảng fibrin này, các cái cục máu đông này, tạo điều kiện để chúng ta hút được qua nội soi. Trong cái thủ thuật cầm máu thì cái chuyện mà bơm rửa là cái thao tác rất là sử dụng. Chính vì vậy mà bọn mình thường sử dụng, bọn mình dùng dịch nước muối hoặc dùng dịch nước sạch, mình có pha nước đá và có pha thêm cả adrenaline, nó sẽ giúp cho co mạch trong quá trình nội soi nó sẽ giảm bớt quá trình chảy máu. Một lưu ý nữa là với những cái trường hợp, có một số trường hợp những cái ổ chảy máu, những cái ổ lết những cái điểm chảy máu nó ở vị trí rất là khó, như ở vị trí ngay sát lỗ bao vị hay là những vị trí mà phía ngay sau tâm vị thì chúng ta có thể sử dụng cái vòng cao su để nắp vào đầu ống soi, hay chúng ta còn gọi nó là cái overtilt. Trong một số trường hợp mà những cái ổ lết, những cái điểm chảy máu nó ở phía bờ cong nhỏ hoặc ở phía phình vị hoặc tâm vị, khi tiếp cận theo hướng thẳng từ trên xuống không được, chúng ta bắt buộc phải soi phạt ngược. Những trường hợp như thế này thì chúng ta phải đưa cái dụng cụ can thiệp ra khỏi đầu ống soi, sau đó chúng ta mới ắp máy để phạt ngược. Nếu chúng ta cứ thế ắp máy và phạt ngược thì chúng ta sẽ không thể đưa dụng cụ ra được. Tiêm cầm máu là phương pháp đơn giản, hiệu quả và chi phí thấp nhất. Hầu như cơ sở nội soi nào chúng ta cũng có thể trang bị được. Chỉ cần chúng ta có karate để tiêm cầm máu và chúng ta có thể áp dụng được. Dung dịch để tiêm cầm máu thì chúng ta có thể sử dụng muối sinh lý. Có thể chúng ta sử dụng adrenaline pha loãng 1/10.000 hoặc là cái dung dịch epinephrine pha loãng 1/20.000. Tiêm cầm máu được chỉ định khi chúng ta tìm thấy điểm chảy máu với số lượng ít, chảy máu rỉ rả, hoặc trong thời gian chúng ta chờ đợi các cái biện pháp cầm máu khác như là kẹp clip hoặc là đốt điện. Hoặc là những trường hợp mà ổ lết nó đã dừng chảy máu rồi nhưng mà chúng ta lấy bỏ cục máu đông, chúng ta nhìn thấy cái điểm mạch.
Về kỹ thuật tiêm cầm máu thì chúng ta nên tiêm ở 4 góc xung quanh cái điểm chảy máu. Chúng ta nên tiêm ở rìa red chứ không nên tiêm trực tiếp vào cái điểm mạch hay điểm đang chảy máu. Bình thường ở vị trí như thế này thì cái kim tiêm nó sẽ ở trong lòng của catheter, và khi mà tiêm thì chúng ta sẽ ra kim bằng cách là chúng ta đẩy cái cán kim như này. Đó là cái đầu kim nó đã thò ra ngoài catheter để sẵn sàng cho tiêm vào mô này để tiêm cầm máu. Và sau khi tiêm xong thì chúng ta sẽ rút cái đầu kim vào trong lòng, rất là đơn giản vậy. Chúng ta có thể dùng một cái xi lanh 10 hoặc là một cái xi lanh 20 đều được. Chúng ta dùng kim lấy thuốc để chúng ta sẽ, đây là mình dùng một cái kim, một cái xi lanh 10 sẽ hút lấy 9 ml dung dịch nước muối sinh lý. Đó, đây là 9 ml. Sau đó chúng ta sẽ pha, sau đó chúng ta sẽ hút một ống adrenaline này, 1 ml này. Với 1 ml cái dung dịch adrenaline 1 mg này là chúng ta sẽ được cái dung dịch 1/10.000. Cần lưu ý rằng là sau khi mà để xong thuốc thì chúng ta phải lắc đều để các cái dung dịch này nó trộn đều với nhau. Chúng ta cần để ý rằng là chúng ta sẽ phải đuổi khí trước khi tiêm cầm máu. Các bạn cứ bơm từ từ cho đến khi nào mà thấy đó, thế là chúng ta đã đuổi khí xong và chúng ta có thể sẵn sàng để sử dụng tiêm cầm máu. Mặc dù có rất là nhiều ưu điểm vượt trội như vậy, nhưng phương pháp tiêm cầm máu nó cũng có những cái hạn chế của nó. Thứ nhất đó là cái hiệu quả cầm máu của nó khi dùng đơn độc thì nó sẽ không cao như các phương pháp khác như là kẹp clip hay là đốt điện. Chính vì vậy mà sau khi thủ thuật tiêm cầm máu, chúng ta phải theo dõi sát người bệnh. Hạn chế thứ hai là với những trường hợp mà chảy máu nhiều, chảy máu ồ ạt, hoặc những trường hợp mà với những cái ổ lết nó sơ chai, đáy ổ lết nó rộng, thì khả năng thành công của phương pháp tiêm cầm máu này rất là ít. Tuy nhiên nó vẫn được sử dụng khi kết hợp cùng với các cái phương pháp khác như là kẹp clip, thì tiêm cầm máu sẽ được áp dụng trước để nó làm giảm bớt cái số lượng chảy máu. Một hạn chế nữa đó là với một số ít các trường hợp mà ổ lết chảy máu rỉ rả, hoặc là với những trường hợp mà đã cầm chảy máu nhưng nhìn thấy điểm mạch, chúng ta áp dụng phương pháp tiêm cầm máu này, nó có thể gây ra tình trạng là chảy máu nặng nề hơn, chảy máu ồ ạt hơn. Chính vì vậy mà chúng ta luôn luôn có một cái phương pháp cầm máu dự phòng khác để sẵn sàng kết hợp, ví dụ như kẹp clip. Trong cấp cứu xuất huyết tiêu hóa thì tiêm cầm máu không phải lúc nào cũng thành công, và nếu mà được dùng một phương pháp cầm máu đơn độc thì không phải là tiêm cầm máu được ưa thích, mà chính là kẹp clip lại là phương pháp được ưa chuộng nhất với các bác sĩ nội soi. Và nếu mà kẹp clip và được kết hợp cùng với tiêm cầm máu thì còn hiệu quả hơn nữa. Về kỹ thuật kẹp clip cầm máu thì bọn mình sẽ trao đổi với các bạn ở trong clip tuần sau. Xin mời các bạn chú ý đón xem nhé.